Mày tính đi đâu làm gì? Tao ra ngoài tắm nắng. Ok vậy đi đi. Tao quên lấy cái nón. Ê vậy rồi bạn ơi, tắm nắng đội nón chi má. Thì tao sợ đen. Tao biết mày mê cái gì, đừng cố mà xạo. Mê gì đâu. Sao mày không đi ngủ chưa đi? Mày đi tắm nắng đi. Trời đang mát. Mát lấy nón chi? Lát nó nắng. Vậy lát nắng rồi vô lấy. Tao ngồi đây canh mày. Tao đứng tới chiều. Chấp mày đứng tao nằm ngủ đây. Ngủ đi ví dâu. Hình như nó ngủ rồi. Tới giờ hành động nào? Dĩa cơm đó là của mình khờ. Cớ bà đội mày. Tao tính lấy cái nón. Tin tao cạp mất cái chỗ đội nón không? Thì tao đi tắm nắng thôi làm gì căng. Không biết cơm mê hoài. Chuột ơi xuống đây chơi với tao đi. Chơi với hàm răng của mày hả? Đúng rồi, đã không. Mình chơi trò mèo đuổi bắt chuột. Mèo để mèo ngửi chứ mèo không ăn. Thằng em của tao hôm trước mày cũng nói thế, mà giờ nó đã phiêu diêu miền cực lạc rồi. Hích, tao lỡ miệng thôi. Tao sẽ rút kinh nghiệm, mày yên tâm. À đù, tao thấy đứng ở trên này mới yên tâm mày ơi. Oh no! Bonk. Oh no!